Hello, xin chào quý vị, xin chào đại gia đình yêu thích trồng cây. Thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu về cái cây chanh, cây bưởi. Các bạn nhìn thấy không? Thấy cây bưởi của mình không? Đó, bưởi nè, bưởi quá trời trái luôn, tuyệt vời không? Mới vừa cắt tỉa để cho nó ra một đợt hoa nữa, đang có những trái nhỏ rất là đẹp. Đó. Đây là cây chanh nè. Cây chanh nè, trái quá trời luôn. Cây này là mình chiết cành ra trái quá trời luôn. Mới chiết cành ra được 3 tháng thôi mà quá trời trái nè bạn. Đó, cây chanh chiết cành rất là đẹp. Đó, cây này cũng là cây chanh chiết cành nè, đang ra hoa ra quả quá trời này nè. Hoa là trái bé bé nè. Đó, chiết cành đang có trái bé nhỏ rất nhiều. Rồi, đây là cây chanh. Ôi, cây chanh này nó sai trái quá trời trái luôn, trái rất nhiều. Cây chanh này là đến 30-40 trái, nhiều lắm. Đây là trái bé rất là nhiều đây bạn. Đó, cây này là cây chanh tứ quý nha quý vị. Cây chanh tứ quý, trái quá trời luôn, nhiều trái quá. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các anh chị cách dâm cành cây chanh. Thì như các chị biết, khi chúng ta đi chơi ở đâu đó, tới nhà bạn bè hay người thân mà chúng ta có thể thấy những cái cây chanh nó rất là đẹp, thì là mình có thể mình xin những cái cành nhánh này là mình về mình nhân giống lên thì mình sẽ được nhiều giống, và các bạn có thể là nhân giống để các bạn kinh doanh buôn bán cũng được. Còn nếu như mà các bạn mà dùng cái phương án mà chiết cành á, thí dụ như cái cây chanh này mình chiết cành á, thì mình được cái số lượng rất là ít. Còn cái vấn đề mình nhân giống lên bằng dâm cành á, thì chúng ta sẽ được nhiều hơn nha quý vị. Đó. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách dâm cành cây chanh. Cái tỷ lệ mà dâm cành cây chanh là rất là đơn giản và thành công là 100%. Thì việc đầu tiên là mình chọn cái cành để mình dâm. Thì những cái cành mà nó non như thế này thì bạn dâm nó không thành công nha. Những cái cành non như thế này là không thành công nè. Do đó mình phải chọn cái cành cho nó già. Đó, cành nó già như thế này là bạn. Cái lá nó già nè, lá nó già, cái cành bánh tẻ đó. Thì mình đây. Đó, tôi cắt nè. Đó, tôi lấy cành này tôi dâm. Cái cành mà lá nó già nè, cái lá nó già đi rồi. Và đó, chọn những cái cành như thế này thì mình dâm cành sẽ thành công nha bạn nha. Lá nó già, mình chỉ cần 2 đến 3 mắt lá thôi là mình dâm cành được. Rồi, đây là cái cành này. Đó, mình chỉ giữ nhiêu đây thôi nè. Đó, ta dâm như cái này, cắt bớt những cái lá đi. Đó, chỉ giữ lại 1/3 cái lá thôi. Đó, như này là ta được một cái cành dâm nè. Hai nè. Đó, cái cành nó già như thế này nha. Đó, cành nó già như thế này nè. Còn mà như mà cái cành mà non như thế này thì là bạn làm sẽ không thành công nha. Cành nó phải già như thế này nè. Đó, ta gọi là cành bánh tẻ đó. Đó, 1, 2, 3. Mình sẽ dâm bằng 2 đến 3 cái cành này. Rồi sau khi bạn cắt rồi thì là bạn chéo góc nè. Thấy chưa? Cho nó thật là sắc bén để cho nó rất là dễ dàng ra cái rễ. Thấy chưa? Vì mình cắt bằng kéo nhiều khi nó dập á. Rồi, giá thể tơi xốp gồm có là đất vườn á, đất trồng rau á, đất vườn ngoài vườn, tro trấu, sơ dừa. Đó, cho nó tơi xốp lên. Đây bạn thấy không? Đất thật là tơi xốp lên nha. Tơi xốp nè. Đó, thì bạn đổ ít nước vào. Rồi, bạn đảo đều lên. Cái giá thể nó vừa đủ cái độ ẩm thôi nha. Nếu mà ướt quá thì là không thành công, mà khô quá thì nó không ra rễ.
Đó, do đó bạn kiểm tra cái độ ẩm của giá thể là như này nè. Bạn lấy cái tay á, thấy chưa, bạn bóp như thế này nè, mà nó dính vào với nhau. Đó, nó dính vào với nhau nè, nó hơi có một tí nước thôi, hơi khô, cho đó cho thêm tí nước nữa. Đó, cái giá thể vừa đủ độ ẩm nè. Bạn bóp, bạn kiểm tra cái độ ẩm của giá thể nè. Đó, như vậy là ok nè, thấy không? Đó, nước nó không thoát ra ngoài là cái giá thể này là đủ độ ẩm nè. Còn mà nước mà dư như này là dư nè. Đó, nước mà chảy tông tổng như vậy là cái giá thể nó quá ướt bạn làm bạn sẽ không thành công nha. Cái giá thể nó vừa đủ độ ẩm. Đó, là như này nè. Đó, thấy không? Nó chỉ có hơi tí nước ra ngoài thôi, như vậy là thì bạn sử dụng những cái ly uống trà sữa hay là những cái ly gì không đục lỗ nha, không cho lỗ thoát nước ra ngoài, giữ độ ẩm cho đất là được, không đục lỗ. Đó, không có đục lỗ ha. Rồi bạn bỏ đất này vào. Đó, dùng tay ém nhẹ xuống. Đó, tôi làm 2 cốc này nha. Rồi xong, bạn cắm cái cành chanh này xuống nè, cắm sâu xuống khoảng như đây nè, sâu khoảng 2 đến 3 cm đó. Đó, ok chưa? Ém nó lại cho nó giữ vững. Như vậy là thành công nè ha. Đó, không có đục lỗ, không đục lỗ, giữ độ ẩm trong vòng 1 tháng thì nó sẽ ra rễ. Rồi, bạn có những cái bao ni lông như này nè, bạn cắm cái cây vào đây. Đây mình làm mẫu cho các bạn xem thôi nha. Đó, rồi các bạn sẽ thành công. Cái bao xốp như này nè, bạn bao nó vào như này. Đó, xong bạn lấy dây này bạn buộc nó lại. Đó, bạn cắm cái cây này vào để cho giữ cái bao xốp này nè, nó không bị nhăn nheo, nó không bị tụt xuống dưới. Thấy chưa? Đó, xong bạn dùng cái dây gì cũng được, buộc cố định lại. Đó, thấy chưa? Cố định lại như vậy là xong là bạn để ở trong bóng mát đó, để ở trong ban công bóng mát trong vòng 1 tháng. Thì bạn để ở trong bóng mát ban công mái hiên hoặc dưới bóng cây trong vòng 1 tháng, hoàn toàn không tưới nước và không mở bao ni lông ra, cứ để y vậy trong vòng 1 tháng. Thì bạn nhìn thấy rễ nó mọc ra khoảng hơn 1 tháng, rễ nó mọc ra thì bạn bắt đầu đem ra bạn trồng. Cái cây chanh mình dâm đó được hơn 1 tháng rồi, nó khoảng 1 tháng 5 ngày á, đã có rễ này, bạn thấy không? Đó, lột ra cho các bạn xem nha. Hoàn toàn trong cái thời gian mình dâm cành là không tưới nước, để ở trong bóng mát trong vòng 1 tháng không tưới nước. Đó, thấy chưa? Ra rễ nè, rễ rất là nhiều đây luôn nè. Giờ mình cắt ra cho bạn xem nha. Một thằng nè, anh này có rễ nè, rễ nhỏ đang mọc rất nhiều đây nè. Đó, đang mọc mầm ra rồi, rễ nè, rễ. Đó, đây cắt này ra cho bạn xem là có rễ nhiều không nha. Mấy anh này cũng có rễ hết rồi đây nè, rễ nè. Đó, rễ quá trời luôn. Thành công 100% luôn bạn ạ. Làm 5 cái là ra rễ hết nè, rễ nè. Trong này thì rễ nó mọc chậm hơn, rễ nhỏ. Đó, cắt ra nè. Cắt ra để cho kiểm chứng luôn. Đó. Trong vòng 1 tháng là bạn không có tưới nước luôn nha, cứ để y vậy đó. Đó, rễ này, thấy không? Đây mình
rễ quá trời luôn này. Đó, hoàn toàn không sử dụng kích rễ nha bạn. Đây này. Đó, cây chanh đã mọc rễ rất là đẹp. Cây như thế này là sống 100% luôn rồi. Phát triển rất là tốt luôn. Đó, sau khi cái cây chanh của bạn ra rễ khỏe rồi thì bạn bỏ vào đây bạn trồng nè. Bạn trồng xong bạn để ở trong bóng mát khoảng 1-2 tuần đó, bắt đầu cái cây nó bật mầm ra rồi chúng ta bắt đầu đem ra bên ngoài nắng nha. Đó, chúng ta trồng vào đây. Đó, rồi. Bạn chỉ cần cắt cái bầu này ra xong rồi bạn trồng vào một cái chậu khác, cho cái bộ rễ nó phát triển thật là khỏe rồi bắt đầu chúng ta mới cho ra cái chậu to, thì chúng ta sẽ được một cái cây chanh. Rồi tưới nước cho nó. Đó, sau đâu đó là bạn để ở trong ban công mái hiên nè, cho ra chậu to và để ban công mái hiên trong vòng khoảng 2 tuần lễ rồi bạn bắt đầu đem ra ngoài nắng 100% nha. Các bạn thấy không, cái cây này nè đang mọc mầm rồi đây nè. Cây này đã ra bên phía ngoài là mình bỏ ra ngoài được chục ngày rồi nè. Đó, đang mọc mầm phát triển rất là khỏe rồi. Bạn đợi cho cái cây nó phát triển khỏe mạnh khoảng chừng hơn 1 tháng, bắt đầu bạn mới cho ra cái chậu to hơn nha.